đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. 10 bộ phim cổ trang hay nhất năm 2023. Đã có rất nhiều phim cổ trang được phát sóng trong năm 2023, bao gồm Trường Tương Tư của Dương Tử và Liên Hoa Lâu của Thành Nghị, đều đạt được những thành tích rất tốt. Mới nhất là Thần Ẩn của Triệu Lộ Tư, Nhất Niệm Quan Sơn của Lưu Thi Thi và Ninh An Như Mộng của Bạch Lộc. Tất cả đều là những bộ phim cổ trang với các đề tài khác nhau. Với bạn thì bộ phim nào là hay nhất? Mới đây, trên Weibo đã bình chọn ra top 10 bộ phim cổ trang hay nhất năm 2023. Ninh An Như Mộng hạng 7, Nhất Niệm Quan Sơn đứng hạng 5, Trường Tương Tư chỉ đứng hạng 2, và bộ phim cổ trang hay nhất năm 2023 nhận được nhiều sự công nhận nhất của netizen Trung Quốc là bộ phim này. Bây giờ hãy cùng thế giới showbiz Cbiz điểm qua top 10 bộ phim cổ trang hay nhất năm 2023 do Weibo bình chọn ra gồm những bộ phim nào. 10. Lạc Du Nguyên, Hứa Khải, Cảnh Điềm. Lạc Du Nguyên có cùng biên kịch với Đông Cung, đều là tác phẩm của bà Hoàng truyện ngược, Phỉ Ngã Tư Tồn. Là sự kết hợp của một vị hoàng tử bên ngoài giả ngây thơ vô hại nhưng thật ra lại là kẻ thông minh nham hiểm, rơi vào tình yêu với nữ chính có tài, thông minh, xinh đẹp, giỏi võ. Trải qua nhiều hiểu lầm, tranh đấu cuối cùng cũng đã hiểu rõ lòng nhau. Tuyến tình cảm của Lạc Du Nguyên được thể hiện một cách hợp lý, nhân vật chính không hề có não yêu đương, mà chú trọng vào sự nghiệp. Điều đáng tiếc là, Lạc Du Nguyên phát sóng cùng lúc với Ninh An Như Mộng của Bạch Lộc, nên độ thảo luận của bộ phim không được cao, đến quá trình tuyên truyền phim cũng không được nền tảng phát sóng quá chú trọng, không được marketing nhiều như Ninh An Như Mộng, nhưng có thể khẳng định cốt truyện của Lạc Du Nguyên rất thú vị, rất đáng để xem qua. Lạc Du Nguyên kể về câu chuyện tình yêu của Thôi Lâm, Cảnh Điềm và Lý Nhi, Hứa Khải. Thôi Lâm là đích nữ của Bình Lư Tiết Độ Sứ Thôi ỷ, thông minh, xinh đẹp, dù là phận nữ nhi nhưng tinh thông văn võ. Còn Lý Nhi là hoàng tử đương triều, bề ngoài thể hiện là một nam tử Hán đích thực, tâm tính lương thiện, luôn giúp đỡ kẻ yếu nhưng bên trong lại là kẻ ngôn ngoan, thủ đoạn, rất giỏi dụng binh và chán ngán với việc tranh giành ngôi vị nên hắn thường giả vờ ngây thơ để đứng ngoài cuộc tranh đấu này. Thế nhưng vô tình Lý Nhi lại trở thành người có khả năng được kế thừa ngôi vương khiến cho những kẻ đang nhăm nhe vị trí này coi hắn thành đối trọng. Cuộc tranh đấu diễn ra khốc liệt kéo theo cả Lý Nhi và Thôi Lâm vào vòng xoáy quyền lực. 9. Trường Phong Độ, Bạch Kính Đình, Tống Dật. Trường Phong Độ là phim mở đầu cho mùa hè năm nay của EQEE, cạnh tranh với Vụng Trộm Không Thể Giấu của Youku và Tuyết Ưng Lĩnh Chủ của Tencent. Tuy phải đối đầu với loạt phim hè của các nền tảng khác, nhưng lượt view của Trường Phong Độ vẫn khá ấn tượng với 2,8 tỷ view, đó là một thành tích khá tốt. Tuy nhiên, các đánh giá về bộ phim thì lại không được sôi nổi và hào hứng lắm. Người xem cũng cho rằng phiên bản phim truyền hình đã không nắm bắt được hết tinh hoa của nguyên tác tiểu thuyết. Quá trình chuyển thể vẫn còn một vài chỗ lấn cấn. Biên kịch của Trường Phong Độ bị chỉ trích là bỏ đi hết tinh hoa của truyện, chỉ chắt lọc và tạo ra những giá trị tầm thường, được cho là ôm đồm quá nhiều thứ vào bộ phim, muốn truyền tải được mọi thứ về tình yêu, tình bạn, gia đình và đất nước, nhưng lại không thể hiện rõ được cái nào. Trong nguyên tắc được đánh giá là đã miêu tả rõ, chi tiết hơn về mọi thứ, cả sự trưởng thành qua từng giai đoạn của nam nữ chính, nhưng khi lên phim lại không thể hiện ra được. Chất lượng của bộ phim tổng thể không hề tệ, nhưng nếu là fan của tiểu thuyết gốc, hay bạn đã xem qua truyện rồi mới xem phim thì sẽ có đôi chút thất vọng với bộ phim. Trường Phong Độ kể về câu chuyện chữa lành ấm áp và đầy ý nghĩa giữa tiểu thư gia giáo Liễu Ngọc Như, Tống Dật và chàng công tử nổi danh ăn chơi Cố Cửu Tư, Bạch Kính Đình. Dẫu rằng tính cách khác biệt, ban đầu có không ít mâu thuẫn, nhưng dần dần phu thê thấu hiểu và cùng nâng đỡ lẫn nhau. 8. Vân Chi Vũ, Trương Lăng Hách Ngô Thư Hân. Vân Chi Vũ là một trong những bộ phim cổ trang ăn khách của nửa cuối năm 2023. Từ lúc phim phát sóng, chủ đề thảo luận của phim luôn nằm trong top. Mặc dù đánh giá về Vân Chi Vũ không được tốt lắm, nội dung phim cũng được cho là quá khoa trương nhưng độ thảo luận của Vân Chi Vũ lại rất cao. Mạch phim và mối quan hệ couple của cặp đôi chính luôn gây lên sự tò mò, hứng thú của khán giả xem phim, thậm chí đến cả các nhân vật phụ trong phim cũng nhận được sự quan tâm và thảo luận rất nhiều từ cư dân mạng. Tuy nhiên, cái kết của Vân Chi Vũ bị một số khán giả xem phim đánh giá là tệ. Ban đầu, điểm thu hút mọi người quan tâm đến phim chính là nam, nữ chính Trương Lăng Hách và Ngô Thư Hân, họ muốn bù đắp lại sự nuối tiếc của họ trong Thương Lan Quyết. Nhưng không ngờ rằng, lần hợp tác này của cặp đôi cũng có kết cục không tốt đẹp. Một số người cho rằng kết mở như vậy cũng khá tốt, người xem muốn suy nghĩ theo kết cục thế nào cũng được.
Nhưng một số khán giả thì lại không thích kết mở, họ cho rằng kết phim quá đột ngột, khiến cho họ cảm thấy hụt hẫng khi xem xong tập cuối của phim. Vân Chi Vũ kể về Vân Vi Sam, Ngô Thư Hân thủ vai, một thích khách khát khao có được tự do phải thâm nhập vào cung môn để thực hiện nhiệm vụ. Cung môn hiểm nguy trùng trùng lại có được tình yêu, bạn hữu kề vai, định nghĩa được chính mình, tìm được chí hướng đi về phía trước. Nàng đồng hành và trưởng thành với chàng công tử là cung tử Vũ, Trương Lăng Hách. 7. Ninh An Như Mộng, Trương Lăng Hách, Bạch Lộc, Ninh An Như Mộng đứng ở vị trí thứ 7. Đây là bộ phim cổ trang được làm lại từ nguyên tác tiểu thuyết rất nổi tiếng, tính cách của ba nhân vật nam chính cũng rất thú vị, được rất nhiều người yêu thích. Nhịp độ của phim được đánh giá là ổn, không quá chậm chạp, nội dung phim được nhận xét là bám sát nguyên tác tiểu thuyết, không có thay đổi quá nhiều, chỉ có tranh cãi giữa các fan nguyên tác và fan phim về việc các casting diễn viên không hợp với nhân vật trong nguyên tác. Bạch Lộc tuy xinh đẹp nhưng để được xem là một đại mỹ nhân khuynh nước, khuynh thành thì vẫn chưa tới. Diễn xuất của Trương Lăng Hách cũng được nhận xét là chưa gây được ấn tượng, không thể hiện hết được cái điên của nhân vật Tạ Ngụy. Nhân vật được mọi người công nhận và yêu thích nhất phim có vẻ là vai trương già của nam phụ Vương Tinh Việt, độ thảo luận về nhân vật khá cao. Vương Tinh Việt được khen ngợi đã thể hiện được một trương già từ trong tiểu thuyết đi ra. Ninh An Như Mộng là câu chuyện kể về cuộc đời của Khương Tuyết Ninh, Bạch Lộc, người không từ thủ đoạn để lên ngôi hoàng hậu. Sau cùng, Tuyết Ninh cũng chẳng thể có được tham vọng đó, thậm chí còn bị ép tự sát. Kiếp sau, để chuộc lại những lỗi lầm mình từng gây ra, nàng thề với lòng sẽ tu tâm thay đổi. Nhưng không ngờ, cô vẫn vào cung và trở thành học trò của Tạ Nguy, Trương Lăng Hách. Trong khi nhận được sự dạy dỗ của Tạ Nguy, Khương Tuyết Ninh bí mật lên kế hoạch ngăn chặn lễ trao vương miện sắp tới của Yến Lâm. Với kế hoạch của Tạ Nguy và Khương Tuyết Ninh, mạng sống của gia đình Yến Lâm đã được cứu. Sau lễ trao vương miện, Khương Tuyết Ninh đã bị kéo vào tham gia vào kế hoạch của triều đình để loại bỏ những kẻ nổi loạn chống lại vua Bình Nam, và cùng Trương già xâm nhập cung điện kẻ thù. Trải qua muôn vàn khó khăn gian khổ, cuối cùng thì Tạ Nguy và Khương Tuyết Ninh cũng ở bên nhau. 6. An Lạc Truyện, Cung Tuấn, Địch Lệ Nhiệt Ba. An Lạc Truyện là bộ phim cổ trang cấp S với sự tham gia của Địch Lệ Nhiệt Ba và Cung Tuấn. Ngày đầu tiên phim được phát sóng nhận về nhiều chê bai từ khán giả vì kỹ xảo giả trân, tạo hình, cũng như diễn xuất của các diễn viên trong phim, nhưng càng về sau với nội dung hấp dẫn của phim thì các nhận xét chê phim cũng ngày càng ít đi. Ngoài câu chuyện tình yêu ngọt ngào của cặp đôi chính, phim còn đề cập đến lòng trung thành, sự đấu tranh cho đất nước, bảo vệ chính nghĩa. An Lạc Truyện kể về Nhậm An Lạc, Địch Lệ Nhiệt Ba, một người chính trực và lòng vì muôn dân. Cô là con gái của khai quốc công thần, nhưng do biến cố gia tộc, cô phải lưu lạc dân gian. Không chấp nhận sự sắp đặt của số phận, Nhậm An Lạc quyết định thay đổi tên mình và tận dụng tài năng của mình để giúp đỡ những người dân bị hậu quả của chiến tranh. Cô mong muốn tạo ra một ngôi nhà thái bình cho bách tính, đồng thời tìm hiểu chân tướng sự việc nhằm khôi phục danh dự cho gia tộc của mình. Trong quá trình giúp đỡ bách tính, Nhậm An Lạc không chỉ giành được lòng tin và ca tụng từ những người dân, mà còn trở thành phụ tá của Thái tử Hàn Diệp, Cung Tuấn. 5. Nhất Niệm Quang Sơn, Lưu Vũ Ninh, Lưu Thi Thi. Sau khi Nhất Niệm Quang Sơn do Lưu Thi Thi đóng chính được lên sóng, đã nhanh chóng phá 10.000 điểm nhiệt độ trên IQII. Sức hút của Lưu Thi Thi trong phim cổ trang vẫn không hề bị thuyên giảm. Mọi người đều khen ngợi vẻ đẹp của Lưu Thi Thi đã đạt đến tầm cao mới. Nội dung phim cũng được nhận xét rất hấp dẫn. Nhất Niệm Quang Sơn là một bộ phim quần diễn, ý chỉ đất diễn trong phim được chia đều cho mọi người, không chỉ tập trung vào nhân vật chính, nhân vật phụ cũng sẽ có những câu chuyện của riêng mình. Nội dung phim được cho là khá gay cấn và cuốn hút, là một bộ phim rất đáng để bạn bỏ thời gian ra xem. Nhất Niệm Quang Sơn là kịch bản gốc, không phải là phim chuyển thể từ tiểu thuyết. Bộ phim kể về cuộc phân tranh từ lâu của giữa hai quốc gia An Quốc và Ngô Quốc. Nhậm Như Ý, Lưu Thi Thi thủ vai, cô là tiền tả sứ Chu Y vệ của An Quốc. Vì một vài lý do, Như Ý lưu lạc đến Ngô Quốc và thành lập đội sứ thần Ninh Đế. Sau đó, Như Ý cùng Ninh Viễn Châu, Lưu Vũ Ninh thủ vai, và nhóm bạn bắt đầu hành trình đi sứ nhiều sóng gió. 4. Ngọc Cốt Dao, Tiêu Chiến, Nhậm Mẫn. Ngọc Cốt Dao của Tiêu Chiến cũng là bộ phim cổ trang được netizen đánh giá là đáng xem trong năm 2023. Tình yêu giữa Thời Ảnh và Chu Nhan trong Ngọc Cốt Dao rất buồn. Thời Ảnh là thái tử của Không Tang, đáng lẽ anh nên có một cuộc sống vui vẻ của một thái tử, nhưng đáng tiếc cuộc đời của Thời Ảnh lại có quá nhiều đau khổ và ràng buộc. Số phận của anh đã thay đổi từ khi gặp và nhận Chu Nhan làm đệ tử của mình. Thời Ảnh và Chu Nhan cả hai đều muốn bảo vệ nhau, nhưng lại không chống lại được số phận.
Chu Nhan vẫn phải tự tay kết liễu mạng sống của người yêu mình. Trước khi ra đi, Thời Ảnh đã nói với Chu Nhan, mỗi năm, khi hoa tuyết nở, là ta đang về thăm nàng, thật khiến người xem đau lòng. Tuy nhiên, dù biết trước sẽ có một cái kết buồn, nhưng với nội dung phim cùng diễn xuất của dàn diễn viên trong phim, nhất là chàng Mỹ Nam Tiêu Chiến trong vai Thời Ảnh, vẫn khiến cho mọi người kéo nhau đi xem rất nhiều, khiến cho độ thảo luận của phim trong thời gian phát sóng khá cao. Ngọc Cốt Dao kể về thế tử không tang Thời Ảnh, Tiêu Chiến, cao ngạo lạnh lùng và quận chúa tộc xích Chu Nhan, nhậm mẫn, nhiệt tình trượng nghĩa. Nhờ ơn một đóa hoa nên duyên định mệnh, lại vì trời xui đất khiến mà thành thầy trò bên nhau 3 năm. Quy tài dâng lên, không tang tất vong, Thời Ảnh lầm tưởng giao nhân làm bạn Chu Nhan lớn lên, Chỉ Uyên chính là Hải Hoàng, nên đã tự tay phong ấn Chỉ Uyên. Cuối cùng Chu Nhan đâm ngọc cốt về phía Thời Ảnh, lời tiên tri thành sự thật. Nhưng vận mệnh, sớm đã thay đổi vào ngày bị nhìn trộm. 3. Trường Nguyệt Tẩn Minh, La Vân Hy, Bạch Lộc. Trường Nguyệt Tẩn Minh là bộ phim hot, ăn khách nửa đầu năm 2023, tình yêu đau khổ qua mấy kiếp giữa Đạm Đài Tẩn và Lê Tô Tô luôn khiến khán giả phải khắc khoải nhớ đến. Đạm Đài Tẩn sinh ra vốn là ma thai, là kẻ vô tình, tàn nhẫn, không có tình yêu, nhưng khi gặp được Lê Tô Tô hắn đã học được cách yêu thương, học được cách hy sinh bản thân vì người khác. Đến cuối phim Đạm Đài Tẩn đã hy sinh thân mình để cứu lấy mạng sống của bách tính muôn dân. 500 năm trước lúc Đạm Đài Tẩn yêu Diệp Tịch Vụ nhất cũng là lúc hắn mất đi cô. 500 năm sau lúc Lê Tô Tô yêu thương Cửu Mân nhất thì hắn lại chọn hy sinh thân mình để cứu mọi người. Vòng tròn nhân quả vẫn luôn được diễn ra. Tuy nhiên, cái kết mở của Trường Nguyệt Tẩn Minh ở cuối phim đã mang lại cho khán giả xem phim về một cái kết đẹp cho chuyện tình của Lê Tô Tô và Thương Cửu Mân. Dù là kết phim he hay be thì cũng không thể phủ nhận được sức nóng của Trường Nguyệt Tẩn Minh. Lúc phim được phát sóng luôn chiếm cứ top hot search trên Weibo về độ thảo luận phim. Trường Nguyệt Tẩn Minh kể về lúc bấy giờ, thế giới bị ma thần Đạm Đài Tẩn, La Vân Hy, đọa đầy chìm trong giết chóc. Con gái của trưởng môn phái Hành Dương Tông là Lê Tô Tô, Bạch Lộc, nhận sứ mệnh trở lại 500 năm trước, hóa thân thành tam tiểu thư Diệp Tịch Vụ của Diệp gia, ngăn cản Đạm Đài Tẩn trước khi hắn trở thành ma thần. 500 năm trước, Đạm Đài Tẩn hãy còn là một phàm nhân thân cô thế cô, là con tin của Chu Quốc, là trượng phu của Diệp Tịch Vụ. Hắn còn chưa có bị tà niệm ăn mòn hoàn toàn. Bởi vậy, nàng sẽ phải lợi dụng lúc ma thần ở trong trạng thái tình cảm yếu ớt nhất, đâm chính cây đinh diệt hồn vào trong cơ thể hắn. Khi Diệp Tịch Vụ và Đạm Đài Tẩn đã yêu nhau, nàng tìm thời cơ, đâm diệt hồn đinh xong là có thể hoàn thành sứ mệnh. Lại chẳng ngờ thành công đã ở trước mắt lại hoàn toàn tan biến, Diệp Tịch Vụ đành phải nhảy lầu tự sát. 2. Trường Tương Tư, Dương Tử, Đặng Vi, Trương Vãn Ý, Đàn Kiện Thứ. Nhiều người đến giờ vẫn chưa thể thoát khỏi Trường Tương Tư sau khi phần 1 đã kết thúc. Trường Tương Tư được công nhận là bộ phim bạo khoản ăn khách nhất năm 2023. Dương Tử và ba nam chính Trương Vãn Ý, Đặng Vi, Đàn Kiện Thứ đều rất nổi tiếng sau khi bộ phim được phát sóng. Dù là tranh đấu trốn triều đình hay tình yêu đau khổ, ngược luyến, thì bộ phim đều có rất nhiều điều để thảo luận đánh giá. Phần 1 của Trường Tương Tư là nửa phần đầu của tiểu thuyết nguyên tác. Phần 2 sắp được lên sóng đây được cho là sẽ còn nhiều cảnh đau khổ hơn nữa. Thương Huyền lên ngôi nhưng lại sống trong nỗi cô đơn vô tận, hắn dồn hết tâm lực vào việc trị quốc, bởi Thương Huyền cho rằng chỉ khi đất nước thái bình thì Tiểu Yêu mới có cuộc sống hạnh phúc, bình yên. Còn Tương Liễu vì thực hiện hoài bão, bảo vệ người mình yêu mà sau cùng chết trận. Sau những hiểu nhầm, Tiểu Yêu quy ẩn giang hồ cùng Đồ Sơn Cảnh, chàng hồ ly thiếu chủ Thanh Khâu nổi tiếng khắp thiên hạ cũng mang một người đầy thương tích. Ai cuối cùng cũng đạt được thứ mà mình mong muốn nhất, nhưng đồng thời cũng có những nuối tiếc với những thứ mình mất đi. Mọi ân oán tình thù đều được kết thúc bằng cái kết viên mãn của Tiêu Yêu và Đồ Sơn Cảnh. Trường Tương Tư kể về con gái của Si Vưu và Tây Lăng Hành là Cao Tân Cửu Giao có tên gọi thân thuộc là Tiểu Yêu, Dương Tử. Khi Tiểu Yêu vừa sinh ra đời đã được gửi gắm cho Vương Mẫu Ngọc Sơn, nhưng người không may chết đi trong một trận đại chiến. Tiểu Yêu không đợi được người thân đến đón, hiểu lầm bản thân bị bỏ rơi. Không ai cần nàng nữa liền rời khỏi Ngọc Sơn. Tiểu Yêu không biết đã trải qua bao nhiêu gian nan cùng thử thách, nàng cải trang thành nam nhi, đổi tên thành Văn Tiểu Lục và hành nghề y. 1. Liên Hoa Lâu, Thành Nghiệu, Tiêu Thuận Miêu, Tăng Thuấn Hy, quán quân của phim truyền hình cổ trang hay nhất 2023 do netizen Trung Quốc bầu chọn trên Weibo là Liên Hoa Lâu. Bộ phim này thực sự khiến người xem không thể nào rời mắt khỏi nó trong thời gian phát sóng. Liên Hoa Lâu có một cốt truyện rất đáng xem. Lý Tương Di do Thành Nghị thủ vai, khao khát trở thành đệ nhất võ lâm ở tuổi 20.
Anh nhanh chóng nổi tiếng khắp chốn giang hồ nhưng cũng gây thù chuốc oán khắp mọi nơi. Sau khi bị trọng thương và rơi xuống biển, hắn quyết định bỏ lại quá khứ và sống dưới một cái tên mới, Lý Liên Hoa. Có thể thấy cuộc đời của Lý Liên Hoa vô cùng đau khổ. Mối tình đầu của hắn đi lấy người khác, hắn thì bị thương nặng, bệnh tật liên miên. Một thân võ công cái thế cũng trở nên vô dụng. Dù cái kết được xem là khá tàn nhẫn với Lý Liên Hoa, nhưng khán giả nhận xét như vậy lại đúng với số phận của nhân vật. Cái kết của Liên Hoa Lâu khiến nhiều người thất vọng, luôn suy nghĩ về nó, nhưng không thể phủ nhận được đây là một bộ phim hay, đáng để bạn xem đi xem lại nhiều lần. Liên Hoa Lâu được chuyển thể từ tiểu thuyết Liên Hoa Lầu Cát Tường của Tùng Bình, kể về Lý Tương Di, Thành Nghị, môn chủ tứ cố môn nổi tiếng trong võ lâm. Sau một trận chiến lớn bị thương nặng và từ đó lui về làm một lang trung, không thèm quan tâm danh vọng. Trong cuộc gặp gỡ người bạn mới Phương Đa Bệnh, Tăng Thuấn Hy và địch Phi Thanh, Tiêu Thuận Nghiêu, kẻ thù cũ, Tương Di quyết định trở lại giang hồ một lần nữa. Bạn thấy sao về top 10 phim truyền hình cổ trang hay nhất năm 2023 do netizen Trung Quốc bầu chọn trên Weibo? Bạn đã xem những bộ phim nào trong top 10 này rồi? Bạn có đồng ý với bảng xếp hạng ở trên không? Hay bạn muốn đóng góp thêm ý kiến gì về top 10 phim truyền hình cổ trang hay nhất năm 2023? Hãy để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi cùng biết với nhé!